vị của chúng ta, đó là chúng ta đi review một trong những địa điểm nổi bật và hấp dẫn nhất của Tây Ninh trong năm 2022, đó chính là núi Bà Đen. Và hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đi cáp treo lên đỉnh núi Bà để chiêm ngưỡng những cái cảnh quan vĩ đại nhất của Tây Ninh nói chung và khu vực đồng bằng Đông Nam Bộ nói riêng. Thì ở Tây Ninh này chúng ta hiện tại đang có hai cái rất là thú vị. Một cái thứ nhất đó là nhà ga cáp treo của chúng ta được kỷ lục Guinness thế giới ghi nhận là một trong những nhà ga có cái độ rộng và độ lớn nhất thế giới. Và cái thứ hai nữa đó chính là cái hôm nay chúng ta sẽ chiêm ngưỡng một cái tượng bà được vinh danh là một trong những tượng bà bằng đồng đúc kỷ lục trong khu vực châu Á của mình. Thì hôm nay mong tất cả bạn cùng tôi theo chân để mà đi tìm hiểu đỉnh núi Bà của mình. Thì tại đây đó, khi mà mọi người muốn tham quan và sử dụng dịch vụ ở núi Bà cũng như là sử dụng cáp treo thì giá vé được chia làm hai loại. Giá thứ nhất thì nó sẽ là 245.000 là vé thường, và vé một loại nữa là vé VIP là 390.000. Thì 390.000 thì vé VIP ở đây chúng ta sẽ có một cái là chúng ta không cần phải đứng đợi, chúng ta chỉ có việc là vào và chúng ta đi thẳng vào cáp treo thôi. Thì hôm nay bên mình đang sử dụng trải nghiệm một cái vé là vé thường 245.000 để trải nghiệm xem là khi chúng ta sử dụng dịch vụ như vậy thì nó sẽ như thế nào trong năm 2022. Trước năm 2022 thì cái khi mà chúng ta giao cặp cho nó chúng ta phải trả tiền vé. Còn đối với từ sau năm 2022 thì bây giờ núi Bà đã bỏ đi cái phần gọi là chi phí tiền vé, và chúng ta chỉ có việc là vào cổng hoàn toàn miễn phí. Tuy nhiên thì chúng ta muốn lên đỉnh thì chúng ta có hai cách để chúng ta thực hiện. Một là tất cả các bạn có thể leo, dành cho những người đam mê bộ môn leo núi là chúng ta có thể leo trực tiếp lên đỉnh. Cái thứ hai nữa là dành cho những người lười biếng giống như tụi mình, là tụi mình sẽ đi cáp treo và chúng ta sẽ trải nghiệm là cáp treo từ đất lên đỉnh nó như thế nào, nó có thú vị hay không, nó có hấp dẫn hay không, và có những cái gì cần phải lưu ý trong quá trình sử dụng cáp treo. Đây chính là Bà Đen Station, có nghĩa là nhà ga núi Bà Đen. Khi mà chúng ta mua vé để chúng ta đi cáp treo đi lên đúng không? Thì đây được kỷ lục Guinness ghi nhận là một trong những nhà ga cáp treo lớn nhất thế giới, chứ không phải là lớn nhất châu Á hay là lớn nhất Đông Nam Bộ hoặc là Đông Nam Á, mà đó là nhà ga cáp treo lớn nhất trên thế giới. Hiện tại chúng ta Việt Nam được vinh dự và Tây Ninh được vinh dự là một trong những quốc gia có được nhà ga cáp treo lớn nhất trên thế giới như thế này. Thì bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau vào đó và chiêm ngưỡng xem là nó có cái gì thú vị và có cái gì hấp dẫn. Cùng tôi đi tham khảo. Hôm nay cái đoàn bên Tốc Tây Ninh đi là dự kiến là nó sẽ rất là vắng, bởi vì nó đã qua cái thời điểm cao trào nhất của núi Bà, đó chính là thời điểm mà đỉnh điểm của núi Bà nó sẽ rơi vào đó là từ mùng 4 cho tới mùng 8 đó, thì hoặc là tôi kéo dài cho tới rằm. Nhưng mà hôm nay tụi tôi đi là nó đã rơi bên Tốc Tây Ninh rơi vào là ra duyên rồi, 20 mấy âm lịch rồi, thì mình nghĩ là nó không có vắng. Nhưng mà mọi người thấy đó, hiện tại hoàn toàn không có vắng và đang rất là đông đó. Đấy, điều đó giúp chúng ta thấy được một điều là Đen Ocean, núi Bà Đen đang là một cái điểm thu hút khách du lịch rất là nhiều. Đa số và là khách thập phương, khách Vãng Lai họ tới đây để họ tham quan núi Bà của mình và bắt đầu trải nghiệm thử cái việc là đi cáp treo lên núi Bà nó như thế nào. Thì khi chúng ta đi tham quan khu du lịch núi Bà Đen thì chúng ta luôn luôn phải tuân thủ một cái quy định, đó là ở đâu bây giờ điểm du lịch nào cũng như vậy, đó là quy chuẩn 5K. Vé thì nó cũng có hai loại khứ hồi và loại không khứ hồi, cho nên là khi chúng ta mua chúng ta nhớ để ý. Khi chúng ta di chuyển lên trên thì bây giờ chúng ta đã tới được cái nhà ga cáp treo, đúng không? Và trước khi vô nhà ga cáp treo chúng ta đi review thử cái toilet rồi. Đi nhớ giữ cái vé lại nghe, tại vì chút nữa lên cao còn sẽ rất là thơm. Nhà vệ sinh cũng thật sự rất là sạch sẽ, rất là thơm. Không phải là cứ địa điểm hoặc là khu du lịch thì cái nhà vệ sinh nó sẽ bề bộn hoặc là nó kém hấp dẫn. Riêng Bà Đen Ocean, núi Bà Đen của mình thì nhà vệ sinh thật sự là nó rất là hiện đại, sạch sẽ và rất là thơm. Đây sẽ là một cái điểm đánh giá rất là tốt, bởi vì khi mà mình đi du lịch rất là nhiều nơi thì cái điểm trừ lớn nhất của những khu du lịch đó chính là cái nhà vệ sinh rất là bẩn, và họ muốn chú trọng cái việc là giữ toilet rồi đi rất là khó chịu, cho nên là đây được xem như một cái nhà vệ sinh cũng đạt chuẩn 5 sao á. Cáp treo đó, chúng ta phân biệt là nhà ga cáp treo và cáp treo ha. Kỷ lục Guinness trên thế giới ghi nhận là nhà ga cáp treo lớn nhất thế giới chứ không phải là cáp treo lớn nhất nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ
lên và di chuyển lên cáp treo. Bây giờ là chúng ta bắt đầu di chuyển lên phía trên. Ở đây thì chúng ta sẽ thấy là nó rất là mát. Khi mà chúng ta di chuyển đây nó rất là mát, và rút kinh nghiệm là mọi người nên đi núi vào những cái thời gian giống như là rơi vào khoảng 4 giờ 5 giờ chiều thì sẽ mát hơn. Còn hiện tại đoàn của chúng tôi đang đi là nó rơi vào khoảng, hiện tại là bây giờ nó là 10 giờ rồi nên là sẽ khá là nắng. Bây giờ mình sẽ phỏng vấn các bạn nhỏ trong đoàn nha. Nhỏ trả lời phỏng vấn nha. Rồi lên cũng khá là cao rồi thì bạn nhỏ có thấy hồi hộp không? Có không? Bạn nhỏ nó lớn tí xíu nha. Rồi bạn nhỏ có nghe nó hiện tại nó đang ù tai hay nó đang khó chịu như thế nào không? Không. Rất là bình thường đúng không? Bạn nhỏ năm nay nhiêu tuổi rồi? 4 tuổi rồi đúng không? 4 tuổi rồi. Và đây là một trải nghiệm của bạn nhỏ. Thì hiện tại chúng ta vẫn chưa lên tới độ cao gọi là đỉnh điểm của núi Bà, cho nên là cảm giác nó vẫn còn rất là thoải mái. Tuy nhiên có một cái lưu ý dành cho tất cả các bạn là bạn nào giống như mình là bị rơi vào trạng thái là sợ độ cao, khi đi núi Bà chúng ta cố gắng là để khắc phục cái nhược điểm đó thì chúng ta nên nhìn lên nha, chúng ta đừng nhìn xuống, là nhìn xuống rất là đáng sợ. Khi chúng ta đi cáp treo á thì cái điều ớn nhất khi chúng ta đi cáp treo là chúng ta sợ bọt gió. Nghĩa là hiện tại gió thổi rất là cũng đủ mạnh, và cái khi mà chúng ta ra qua những cái trạm, nó có những cái trạm để chuyển tiếp cáp treo thì lúc đó chúng ta sẽ thấy là cáp treo của chúng ta bị cong trên và ớn và rất là gọi là sợ. Bởi vì tôi là một người cũng rất là sợ độ cao. Càng lên cao cái tốc độ cáp treo di chuyển nó sẽ càng chậm, nhưng mà bên cạnh đó thì chúng ta sẽ cảm nhận rõ hơn việc là cáp treo bị bọt gió và nó bị lúc lắc. Tới cái độ cao này tôi bắt đầu cảm giác nó có sự ù tai nhẹ, đó là nó bắt đầu ù và tất cả các bạn thấy là tôi nói chuyện hiện tại đang rất là lớn. Bởi vì khi mà bạn bị ù tai, cảm giác như nó bị không nghe được thì chúng ta thường cái đó nó bắt đầu để chuyển sang chế độ ù đó, nó làm điều đó là ù. Con cảm giác như thế nào khi mà lên tới độ cao này? Con thấy bình thường. Con có thấy ù tai hay là nhức tai không? Con chỉ là không nghe gì thôi à. Không nghe gì hả? Đó là cảm giác khi chúng ta đang ở độ cao gọi là gần như là tới đỉnh rồi. Thì hiện tại bây giờ độ cao này được ước chừng tầm khoảng là đang 600 m so với mặt nước biển. Tại chúng ta còn một đoạn rất là ngắn nữa là chúng ta đã lên tới đỉnh rồi. Thì đây là một bạn nhỏ. Tại vì sao mà tôi không dùng tọt tai hoặc là che chắn cho bạn nhỏ, thì bạn nhỏ này đã đi nhà ga cáp treo này lần này cũng là lần thứ 3 rồi. Đó, cho nên là tôi mới hồi hộp trong việc đó. Còn nếu bạn nào đang dắt con đi, dắt trẻ nhỏ đi thì đây là một cái điều lưu ý. Chúng ta cần phải sử dụng bông gòn để chúng ta bịt hai lỗ tai của trẻ nhỏ lại để không bị cảm giác là ù tai. Rồi, ngoài ù tai thì con có cảm thấy như thế nào nữa không? Con có thấy hồi hộp, con có thấy lo lắng, con có thấy khó chịu chỗ nào không? Không, rất là bình thường đúng không? Dạ. Thì bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau ngó sơ qua cái quang cảnh ở Tây Ninh thông qua cáp treo, và chúng ta ngồi đây chúng ta có thể thấy được một cái khung cảnh Tây Ninh rất là đẹp. Khi mà chúng ta lên núi vào những cái thời điểm gọi là những cái thời điểm mà nó có mây thấp thì chúng ta có thể dễ dàng chạm được mây và hiểu được cảm giác gọi là chạm mây là như thế nào, và nó rất là gọi là rất là huyền bí, huyền ảo và rất là thú vị. Thì hiện tại là chúng ta đã rất gần nhà ga cáp treo rồi. Cảm giác bồng bềnh nó càng ngày càng nhiều, tại vì độ cao càng ngày càng cao. Đó. Và khi mà tôi đi cáp treo thì cái điều tôi thấy rất là thú vị đó chính là thật sự rất là nể và rất là tự hào và rất là ngưỡng mộ những người đã có thể thực hiện được cái dự án như thế này. Bởi vì núi Bà Đen đã tồn tại từ rất lâu rồi, nhưng cái việc mà có thể thực hiện một cái hành trình từ đất lên tới đỉnh như thế này là một kỳ quan, một kỳ công rất là lớn, và đã đổ rất là nhiều tiền, công sức, mồ hôi. Đây sẽ là một cái dự án thực sự là mang tính quy mô rất là vĩ đại, và sắp tới chúng ta sẽ được chiêm ngưỡng một cái tượng Bà lớn nhất châu Á nha. Hiện tại được xem là lớn nhất châu Á chứ không phải là lớn nhất Đông Nam Á. Đây là một trong những dự án vừa mới được Guinness khu vực châu Á ghi nhận, tượng đồng của Phật Bà lớn nhất khu vực châu Á. Hiện tại chúng ta đã đặt chân tới đỉnh núi Bà Đen. Đó. Ở trên đỉnh núi Bà Đen luôn luôn có một cái dịch vụ gọi là buffet. Thì ở đây nó có một cái nhà hàng
chúng ta có thể lên trên đây mua vé và ăn buffet trên này. Thì bây giờ chúng ta sẽ tham quan cái dòng. Lúc trước thì ở ngoài đây chúng ta sẽ được ra để chúng ta ăn kem, chúng ta tham quan, nhưng mà hiện tại bây giờ nó đã bị khóa rồi, không cho mình ra nữa. Lúc trước thì khi mà tôi đi thì ở đây là một ở và chúng ta có thể đi ra ngoài để tham quan, bắt buộc mọi người phải di chuyển lên trên thì chúng ta có thể tham quan hoa và tượng Bà, cao trào ngành du lịch của nước Bà rồi. Nhưng hiện tại chúng ta thấy là đang rất đông, đó, rất là hấp dẫn. Thì ở phía trong này tức là nhà hàng, thì chúng ta tí xíu nữa tôi sẽ vào đó để review cho mọi người coi, không biết là bây giờ còn bán vé hay không, nhưng mà tí xíu nữa nếu còn bán vé thì tôi sẽ vào đó để chúng tôi review thử, ăn thử và trải nghiệm thử cùng mọi người đánh giá để xem là sẽ như thế nào. Còn bây giờ chúng ta sẽ đi dạo một vòng ở cái đỉnh núi, bởi vì ở đây trồng rất là nhiều hoa. Chúng ta thử chiêm nghiệm xem, rất là nhiều người đi chia sẻ về là nó đẹp giống như là những cái hoa ở Đà Lạt, thì chúng ta coi thử xem là nó có thật sự giống như những gì mà chúng ta được đọc ở trên mạng hay không. Bây giờ chúng ta khi mà lên đây mọi người có thể nghỉ chân tại đây, có rất là nhiều ghế để chúng ta nghỉ chân. Ngoài ra là chúng ta có thể mua nước, thức ăn, thức uống ở đây. Đây cũng là một lý do vì sao mà khi mà chúng ta di chuyển ở với chân núi á, thì chúng ta đọc cái quy định đó chính là không cho đem nước cũng như đồ ăn, thức uống khi di chuyển. Thì lên đây để chúng ta có thể mua và có thể sử dụng dịch vụ trên này để trải nghiệm thử. Và tí xíu thì chúng ta sẽ chiêm ngưỡng tượng Bà, được không ạ? Và tượng Phật Bà, dưới chân tượng Phật Bà là sẽ có 4 bức tượng được gọi là bức tượng của Tứ Đại Thiên Vương. Thì tất cả các tượng đều được thiết kế và xây dựng bằng đồng đúc nha, nhưng mà không phải là đúc nguyên khối, và bên trong nó sẽ được làm lỏng, nhưng bọc ở ngoài nó sẽ là đồng. Và đây là tượng đồng cao nhất khu vực châu Á của mình. Đó, thì hôm nay chúng ta sẽ cùng review đó, bởi vì bên Top Tây Ninh đã nhận được một cái bảng kỷ lục Guinness châu Á, và hôm nay chúng ta qua để trải nghiệm và review. Dừng chân nghỉ ngơi không rồi thì bây giờ chúng ta sẽ lên cùng nhau chiêm ngưỡng tượng Phật Bà Tây Mỗ Đà Sơn. Tên chính xác của tượng Phật này là Tây Mỗ Đà Sơn. Thì nguồn gốc của tượng thì dựa vào những cái di tích văn hóa cổ của Việt Nam mình để lấy, thì tượng được thiết kế hoàn toàn cái vương miện của tượng được thiết kế hoàn toàn khác với những cái tượng Phật ở Trung Quốc. Do đó thì tượng được ghi nhận ở 2 kỷ lục, hiện tại đang giữ trong tay 2 kỷ lục. Một là kỷ lục tượng Bà cao nhất khu vực châu Á, và cái thứ hai nữa là tượng Bà cao nhất khu vực Việt Nam. Tượng được thiết kế bằng đồng với trọng lượng là 170 tấn đồng, và được cấu trúc xây dựng thiết kế lại với chiều cao hiện tại đang là 72 m. Tính từ chân nha, tính từ chân của tượng lên tới đỉnh của tượng là 72 m. Phía dưới chân tượng được thiết kế bởi được xây dựng thêm 4 vị là Tứ Đại Thiên Vương. Thì cái nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay là ở đây. Chúng ta hôm nay sẽ chi tiết về cái phần này, và chúng ta vào trong đó, chúng ta đi sâu vào đó để trải nghiệm. Bởi vì rất nhiều bạn khi đi về review ở phía trong của tượng, phía dưới cái tòa sen của tượng này được thiết kế theo kiến trúc 3D rất là đẹp, rất là bắt mắt và rất là thú vị. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau di chuyển thử. Mọi người nhìn hang thì mọi người hãy chúng ta thấy một cái cảnh quan ở đây đang rất rộng rãi, mát. Còn thật sự đây là một cái rồi, và cái tốc độ xây dựng cũng như phát triển của khu du lịch núi Bà Đen thật sự là rất là đáng ngưỡng mộ. Dù dịch bệnh năm vừa rồi xảy ra và rất nhiều biến cố đã đến với toàn trên thế giới và cả Việt Nam mình, tuy nhiên là tốc độ xây dựng và hình thành nên tượng cũng không hề bị suy giảm. Cách đây khoảng 3 tháng hoặc là 6 tháng mình cũng đã từng lên trên đây để trải nghiệm, để xem và để tham gia. Thì thật sự là lúc đó tượng chưa xây xong và ở đây nó cũng chưa được như thế này, chỉ có hoa. Và khi mà review cái thời điểm đó thì thật sự là chưa gọi là bắt và hấp dẫn để up cho mọi người coi. Thì hôm nay mình quyết định với lại review là một lần nữa khi tượng đã được xây và hoàn thành rồi. Đó, bây giờ chúng ta di chuyển vào trong để tín đồ của giáo hội Phật giáo Việt Nam của mình cũng về đây để tham dự, để chiêm ngưỡng một tượng Phật gọi là tính chất hùng vĩ và vĩ đại tại Việt Nam mình. Rất là đáng để tự hào. Nếu là người con Việt Nam đã tự hào, mình là còn tự hào nhiều hơn như vậy nữa. Hiện tại khách thập phương rất là nhiều.
nếu mọi người có cơ hội và mọi người thích đam mê và chinh phục độ cao thì những núi Bà Đen thú vị để mọi người có thể leo. Rất là nhiều công ty du lịch này, họ sẽ book những cái chuyến du lịch gọi là tour du lịch để tham quan trải nghiệm, không riêng vì núi Bà mà Tây Ninh còn rất là nhiều địa điểm để chúng ta có thể trải nghiệm như tọa thánh Tây Ninh nè, suối Trúc nè, hồ Dầu Tiếng. Hồ Dầu Tiếng một trong những gọi là hồ nước ngọt lớn nhất khu vực Đông Nam Bộ, không phải Đông Nam Á. Gọi là chân của tượng Phật Bà Tây Bổ Đà Sơn. Thì bây giờ tôi có dắt theo đứa bé, thì bây giờ chúng ta sẽ coi thử là trải nghiệm của đứa bé như thế nào khi mà đi cáp treo lên tới đây. Con thấy sao mà đâu? Nó lớn xíu hay không? Ở chân thôi, không có mệt hả? Rồi con đi có vui không? Rồi lên đây thấy mát không? Rồi nếu bây giờ cho con đi là một lần nữa, con đi không? Rồi đó là trải nghiệm của một đứa bé 4 tuổi khi tham quan tại khu du lịch núi Bà, trải nghiệm cáp treo từ chân lên tới đỉnh. Tôi cũng đang rất là tò mò, tại vì đây cũng là lần đầu tiên tôi đi vào đây và tôi tham quan cái khu du lịch như thế này. Gọi là ở đây họ không phải là khu di tích mà là tham quan khu du lịch như thế này. Bây giờ là tới lượt xếp hàng để chúng ta có thể vào trong được chúng ta coi. Bây giờ chúng ta hãy xếp hàng. Bây giờ chúng ta sẽ di chuyển vào trong gọi là khu trưng bày những cái gọi là nghệ thuật Phật giáo Việt Nam. Và trước khi vào chúng ta cũng phải đeo cái này, chùm nó lại cái đôi giày. Bây giờ tôi sẽ chùm lại nha để di chuyển nha. Rồi xong như thế này, giờ chúng ta di chuyển vào trong trưng bày Phật giáo Việt Nam, tranh những bức tượng 3D rất là đẹp. Chúng ta thử vào đây chúng ta coi. Bây giờ phải để ý thử xem là có cấm quay video hay không. Thì hiện tại hai bên cổng chúng ta sẽ có gọi là tượng hai người này gọi là những vị thần như là rồi bây giờ chúng ta lại tiếp tục di chuyển vào đó. Rồi chúng ta mình chuyển thẳng hết lên phía trên đi ạ. Bây giờ mình di chuyển lên trên. Cái này chắc đợi bật đèn lên, ngồi xuống và xem là sẽ như thế nào. Hướng dẫn viên hướng dẫn đó thì chúng ta. Dạ xin kính chào anh chị khách ạ. Anh chị khách mình lưu ý dùm em nha. Hiện tại cho anh chị nào mình chưa đeo khẩu trang thì Bộ Lộc đeo khẩu trang vào dùm em nha anh chị, để đảm bảo an toàn sức khỏe cho bản thân thì Bộ Lộc đeo khẩu trang vào dùm em nha. Dạ xin chào mừng anh chị khách đến với khu vực tại tỉnh Mái Vòm, tại trục tâm linh Tây Bổ Đà Sơn. Đây là hệ thống mái vòm dùng trong không gian Phật giáo đầu tiên trên thế giới. Thì tại đây anh chị sẽ xem một đoạn video clip khoảng 5 phút bằng công nghệ trình chiếu 3D mapping trên hệ thống mái vòm, tìm hiểu và khám phá về vũ trụ trong quan niệm Phật giáo thông qua 5 phút trình chiếu 3D, và sau đó mình sẽ được phim bá 83 tượng Phật bằng ngọc tại đây luôn ạ. Vì đây là khu vực trang nghiêm nên anh chị quý khách mình lưu ý trong suốt quá trình mình xem trình chiếu thì vui lòng không cởi bỏ khẩu trang, không ăn uống, không xả rác và không nằm ra sàn giùm em nha anh chị. Mình không sử dụng tia laser để chiếu vào hệ thống máy vòm. Và cuối cùng mình vui lòng kiểm tra lại thật kỹ tư trang của mình trước khi mình rời khỏi tài sản giùm em ạ. Cảm ơn anh chị rất nhiều.
chúng ta sẽ đang di chuyển qua một cái điểm mà hầu như tất cả mọi người khi bước chân tới đỉnh núi Bà Đen đều phải bước tới, đó chính là cột mốc chạm vào cột mốc ghi nhận là đỉnh núi Bà cao 986 m. Cái thứ nhất và cái thứ hai nữa là khi mà mọi người đi núi, mình khuyến nghị mọi người nên đi vào buổi chiều, tại vì buổi sáng như hiện tại ở đây rất là nắng. Đó, giờ mình phải di chuyển phía trên này nè, tại vì khi mà chúng ta đi buổi sáng như thế này rất là nắng, chúng ta rất là lười. Như tôi thì hiện tại đang rất là lười cho cái việc là đi ngắm hoa, tức là để chiêm ngưỡng cái vẻ đẹp mà người ta trồng những cái bông hoa như thế này. Đó, cho nên là nếu mà chúng ta di chuyển và tham quan núi Bà vào buổi chiều thì chúng ta sẽ có nhiều thời gian hơn. Đúng là đây, còn buổi chiều á thì nó sẽ không nắng như thế này đâu, rất là mát và chúng ta có thể nhìn ngắm được toàn cảnh của núi Bà mình và chụp hình cực kỳ rất là đẹp. Hiện tại trang trí bông hoa lối đi và những cái bối cảnh ở đây thực sự là khiến cho mình có một cảm giác rất là thú vị, rất là đẹp để chúng ta có thể dắt người yêu, bạn bè, người thân ở đây để trải nghiệm. Ở đây tham gia một cái kỷ niệm. Đây coi như là cái thủ tục ai đi tới núi Bà phải tới đây chạm vào nó và chụp hình với nó. Mọi người đi nhớ giữ cái vé nha, giữ cái vé đi cáp treo để khi mà ra còn về còn trả là nè. Đó, nếu mà không có vé thì sao em? Không có vé phải mua lại á. Rồi, nếu ai mua vé khứ hồi thì lưu ý nha. Chúng ta có một lưu ý rất là quan trọng. Đó là nếu mà chúng ta mua vé để đi cáp treo lên đỉnh núi Bà và là vé khứ hồi thì mọi người phải giữ lại. Bạn nói vừa chia sẻ là nếu mà chúng ta bị mất cái vé chúng ta phải mua lại cái vé để đi xuống. Đó. Hơn là hồi nãy không ai, còn của tôi là không ai dùng cái vé chứ không phải là tốn một nửa vé thì đi xuống rồi. Nè, 5K nè, xịt cái nè, khử khuẩn nè, cái đó. Đó, bạn nhỏ cũng khử khuẩn nè. Đó, khử khuẩn đi. Đi, di chuyển vào. Bây giờ là chúng ta sắp xếp và di chuyển vào để đi cáp treo xuống phía dưới và kết thúc hành trình tham quan. Tiếp tục với hành trình di chuyển phía dưới thì khi nãy di chuyển lên thì chỉ có đoàn thôi, còn bây giờ chúng ta kết hợp với du khách thì bây giờ mình thử hỏi tất cả du khách ở đây về trải nghiệm khi mà tham quan núi Bà. Có thứ nhất là nó có thú vị hay không, thứ hai xứng đáng đồng tiền hay không. Khi mà bỏ ra một cái chi phí để chúng ta di chuyển lên trên đây thì nó rơi vào tầm khoảng là từ 200 tới 250 ngàn, thậm chí là 400 ngàn đối với vé VIP. Đó, thì em xin hỏi là anh là người ở đâu ạ? Ở Tiền Giang. Anh ở Tiền Giang. Đó, anh tên gì ạ? Tên Hoàng Thương. Anh Thương. Thì khi mà anh đi như thế này thì anh thấy một cái chuyến du lịch của anh như vậy nó có xứng đáng hay không? Cũng xứng đáng không? Đó thì nãy giờ là anh cũng tham quan là tượng Phật và Tây Bổ Đà Sơn và tham quan hết Tây Ninh rồi, thì anh có kỳ vọng là nó sẽ còn nhiều thứ để phát triển hơn nữa để chúng ta có thể có nhiều cái để chúng ta tham quan hơn không? Nếu mà phát triển thêm nữa thì sẽ hay hơn. Dạ. Rồi anh kế bên em cho hỏi anh tên gì và anh ở đâu ạ? Tên Lành. Anh Lành, anh ở đâu ạ? Đúng, ở Tiền Giang. Ở Tiền Giang. Vậy là mình đi chung một đoàn hết từ Tiền Giang lên đây. Em cũng là người miền Tây, em ở Đồng Tháp. Đó. Vậy thì anh khi mà anh đi là lúc mấy giờ là anh lên tới Tây Ninh ta? Chắc cũng khoảng 4-5 giờ sáng nữa đi nè. 4-5 giờ sáng đi là tới đây 8 giờ. 8 giờ và anh cũng bắt cáp treo lên tới đây và giờ anh di chuyển xuống thì anh thấy là khi đi như thế này anh có bị ù tai, nó bị khó chịu hay không? Hay là lên tới hơi cao chứ có bị ù tai. Dạ. Đó, và khi mà anh đi tham quan như thế này, chi phí bỏ ra như vậy anh có thấy là xứng đáng với cái tiền và công sức này không? Rất xứng đáng. Rồi, ok. Đó thì đây là trải nghiệm của hai anh chàng đến từ Tiền Giang. Hai anh đến từ Tiền Giang thì bây giờ mình hỏi một người phụ nữ xem là khi mà họ di chuyển bằng cáp treo như thế này họ sẽ cảm giác như thế nào và thấy là sao. Cũng cái câu hỏi như vậy, có nghĩa là khi cô di chuyển từ Tiền Giang lên đây và bây giờ cô trải nghiệm, gọi là thứ nhất là chúng ta đã được trải nghiệm là nhà ga cáp treo lớn nhất thế giới nó là như thế nào, rất là to và rất là đẹp. Và khi mà chúng ta di chuyển cáp treo từ chân tới đỉnh núi Bà là 986 m, cô cảm giác như thế nào và có thấy là khó khăn hay là có thấy là nó bình thường hay như thế nào mà con trải nghiệm? Không, có thấy ngồi cáp về thì thoải mái, vừa ngắm cảnh. Dạ. Lại thấy đi nó đã nữa. Cô có thấy là nó đáng sợ không ta? Nó cao quá rồi nó bị bồng bềnh khi có gió. Không sợ. Dạ. Thấy vậy an toàn. Dạ. Đó. Thì còn cô bên đây, cô thấy như thế nào? Cô cũng thấy an toàn mà lại mát mẻ, thoải mái.
Dạ. Thì cái này nếu mà chúng ta mà di chuyển mà chúng ta đi vào tầm rơi vào khoảng 4-5 giờ chiều thì nó sẽ mát hơn, nó thoải mái hơn, và có khả năng chúng ta còn có thể được chạm mây nữa. Tại vì rất nhiều thời điểm là ở đây mây nó thấp, nó rơi vào tầm khoảng là 6-7 giờ sáng và nó thấp, và 4-5 giờ chiều mây nó thấp thì lúc đó chúng ta có thể chạm được mây nữa, chúng ta sẽ thấy nó còn hấp dẫn và thú vị hơn. Và đó là những cái trải nghiệm, những đánh giá của tất cả những cái khách hàng, gọi là khi mà những du khách họ tới đây rồi họ trải nghiệm nước Bà thì rất đáng để chúng ta trải nghiệm và đánh giá. Bây giờ chúng ta sẽ còn một bạn nữa review, đó chính là bạn nhỏ của chúng ta. Bây giờ khi mà cái chuyến đi xuống như thế này, hiện tại bạn nhỏ có nghe ù tai không bạn nhỏ? Con phát biểu, con nói đi, con có nghe cái tai nó ù không? Đó. Thì bây giờ con di chuyển, con đi nãy giờ cũng vài tiếng rồi, con cảm giác mệt hay là con cảm giác là muốn là không đi nữa không? Nếu mà bây giờ mình được đi một lần nữa thì mình có chịu không? Chịu. Rồi. Đó. Và đó là tất cả những trải nghiệm chung của chúng tôi khi tham quan khu du lịch Núi Bà Đen. Thì hiện tại nó còn đang rất là nhiều dự án đang phát triển bởi tập đoàn Sunwalk. Và mong rằng trong tương lai sẽ có nhiều những cái dự án được thành công hơn, được khai mở ra để chúng ta có nhiều cơ hội để trải nghiệm ở Núi Bà này hơn. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở một video về review Tây Ninh của chúng tôi, chất lượng hơn, uy tín hơn và có nhiều cái để chúng ta trải nghiệm và theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.